Xin lễ cầu cho linh hồn Anto, linh hồn Patrick, linh hồn cha mẹ, anh chị em, con cháu hai bên và xin cho gia đình bằng an. Cầu cho linh hồn Nguyễn Thị Phú, linh hồn Kito Vua, Cam Lâm, linh hồn Tori, Yến, Y Lâm. Xin lễ cho linh hồn Anton, linh hồn Dominico, lễ dỗ linh hồn Jose Hoàng Văn Thân, linh hồn ông bà hai bên nội ngoại và các linh hồn mồ côi chi vũ xin. Cầu cho các linh hồn. Xin lễ dỗ 100 ngày. Xin cầu cho linh hồn Teresa Phạm Kim Lao. Xin lễ tạ ơn Chúa và cầu cho các đẳng linh hồn. Xin lễ xin cho con đi giáo xứ ở Việt Nam được mọi sự bình an. Một gia đình xin lễ cầu nguyện cho linh hồn Phêrô, Phaolô, Elizabeth, Maria và các linh hồn. Thành kính cảm ơn cha và quý phật đoàn. Xin lễ dỗ Anna, Nguyễn Thị Bông, con cháu xin lễ dỗ cho linh hồn Gioan Bautista và Anna. Xin lễ bình an cho gia đình và xin được như ý. Xin lễ cầu cho các linh hồn mồ côi nơi liệt tội và cho gia đình được bằng an khỏe mạnh. Xin cầu cho linh hồn Maria qua đời ở Việt Nam được 100 ngày. Xin cầu cho linh hồn Phêrô, cầu cho gia đình được khỏe mạnh, bình an và tạ ơn ba đấng. Xin lễ cầu nguyện cho linh hồn Gioan Bautista, Teresa, hai linh hồn Catarina, Maria. Xin lễ cầu nguyện cho linh hồn Giuse. Xin lễ cầu cho linh hồn ông bà, cha mẹ, hai bên và những người thân trong gia đình đã qua đời. Xin lễ tạ ơn ba đấng và xin ơn bình an cho gia đình. Xin lễ cầu cho linh hồn của bà Maria Ngôn mới qua đời ở Việt Nam. 5 gia đình xin. Xin lễ cầu cho linh hồn của ông Pedro Lai mới qua đời ở Việt Nam. 5 gia đình xin. Xin ơn bình an và chữa lành sau ca phẫu thuật cho Teresa Phạm Thị Nhiệm, gia đình bình yên xin.
nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Nguyện xin ân sủng Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta, tình yêu của Chúa Cha và ơn thông hiệp của Chúa Thánh Thần ở cùng tất cả anh chị em. Ở cùng Cha. Kính chào tất cả quý bà và anh chị em. Trên bàn thờ chúng ta có cha Hilario Rivera. Ngài đến từ Cross Catholic Outreach. Cái sứ mệnh của cái nhóm này là hội chữ thập công giáo liên kết cộng đồng, tức là Ngài đại diện cho những người nghèo bên châu Phi, bên Trung Mỹ, bên châu Á, có cả Việt Nam, rồi Philippines và các nước Nam Mỹ. Ngài tới và Ngài sẽ tất cả cái thánh lễ trong giáo xứ của chúng ta cuối tuần ngày hôm nay Ngài sẽ giảng lễ, và Ngài có đưa cái phong bì gửi về tới mỗi gia đình để rồi mỗi gia đình giúp cho cái công việc truyền giáo, giúp cho những người nghèo, là họ sẽ đào tạo nghề cho những người nghèo ở các đất nước như Haiti đang gặp khủng hoảng, tổng thống mới bị chết chẳng hạn, rồi đất nước Philippines sau những cơn bão, những nơi động đất. Đó là cái sứ vụ của Ngài. Và bên phải tôi là cha Jose Tạ Minh Quý, một người anh, một người bạn đồng hành sau 7-8 năm tu học bên này. Ngài đã vừa kết thúc và Ngài vừa book được cái chuyến bay sau một thời gian chờ đợi rất là lâu, 14 tháng vừa qua, và chuyến bay của Ngài sẽ bắt đầu tuần tới. Ngài sẽ về trở thành giám đốc lớp tiền chủ viện của đại chủ viện Thánh Giuse Hà Nội. Chúng ta chào đón các ngài cùng một tràng vỗ tay. Giờ đây chúng ta thành tâm sám hối, xin Chúa thứ tha những lỗi phạm của chúng ta, để những lời cầu và nghi lễ chúng ta sắp thực hành được Thiên Chúa chấp nhận. Và dẫn đưa chúng ta đến sự sống muôn đời. Amen. Vinh danh Thiên Chúa trên các tầng trời. Bình an rơi thế cho người thiện tâm. Chúng con ca ngợi Chúa. Chúng con chúc tụng Chúa. Chúng con
ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin tỏ lòng nhân hậu với các tín hữu Chúa và rộng tay ban phát mọi ơn lành, để chúng con thêm lòng tin cậy mến và chuyên cần tuân giữ những điều Chúa truyền dạy. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa là Thiên Chúa và là Chúa chúng con, hợp nhất với Chúa Thánh Thần đến muôn thuở muôn đời. Amen. Bài trích sách ngôn sứ Jeremia. Khốn thay những tử làm cho đoàn chiên ta chăn dắt phải thất lạc và tan tác. Sấm ngôn của Đức Chúa. Vì thế, Đức Chúa Thiên Chúa Israel phán như thế: như sao để lên án các mục tượng, những người chân dắt dân ta, chính các ngươi đã làm cho đoàn chiên của ta phải tan tác. Các ngươi đã xua đuổi và chẳng lưu tâm gì đến chúng. Này ta sẽ để ý đến các hành vi gian ác của các ngươi mà trừng phạt các ngươi. Sấm ngôn của Đức Chúa. Chính ta sẽ quy tụ đoàn chiên ta còn sót lại từ khắp mọi miền ta đã xua chúng đến. Ta sẽ đưa chúng về đồng cỏ của chúng. Chúng sẽ sinh sôi nảy nở thật nhiều. Ta sẽ cho xuất hiện các mục tử để lãnh đạo chúng. Họ sẽ chăn dắt chúng. Chúng sẽ không còn phải hãi hùng, kinh khiếp và bị bỏ rơi nữa. Sấm ngôn của Đức Chúa. Này, sẽ tới những ngày sấm ngôn của Đức Chúa. Ta sẽ làm nảy sinh cho nhà David một chồi non chính trực. Vì vua lên ngôi trị vì sẽ là người khôn ngoan tài giỏi trong xứ sở. Vua sẽ thi hành điều chính trực công minh. Thời bấy giờ, Juda sẽ được cứu thoát, Israel sẽ được sống yên hòa. Danh hiệu người ta tặng vua ấy sẽ là Đức Chúa, sự công chính của chúng ta. Đó là lời Chúa.
tông đồ người tín hữu Epheso. Thưa anh em, trước kia anh em là những người ở xa, nhưng nay trong Đức Kito Giêsu, nhờ máu Đức Kito đổ ra, anh em đã trở nên những người ở gần. Thật vậy, chính người là bình an của chúng ta, người đã liên kết đôi bên dân Do Thái và dân ngoại thành một. Người đã hy sinh thân mình để phá đổ bức tường ngăn cách là sự thù ghét. Người đã hủy bỏ luật cũ gồm các điều răn và giới luật. Như vậy, khi thiết lập hòa bình, người đã tác tạo đôi bên thành một người mới duy nhất nơi chính bản thân người. Nhờ thập giá, người đã làm cho đôi bên được hòa giải với Thiên Chúa trong một thân thể duy nhất. Trên thập giá, người đã tiêu diệt sự thù ghét. Người đã đến ban tin mừng bình an cho anh em là những kẻ ở xa, và bình an cho những kẻ ở gần. Thật vậy, nhờ người, cả đôi bên chúng ta được liên kết trong một thần khí duy nhất mà đến cùng Chúa Cha. Đó là lời Chúa. Chúa nói, chiên của tôi thì nghe tiếng tôi biết chúng và chúng theo tôi. Chúa cùng anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Marco. Khi ấy các tông đồ tụ họp chung quanh Đức Giêsu và kể lại cho người biết mọi việc các ông đã làm và mọi điều các ông đã dạy. Người bảo các ông, anh em hãy lánh riêng ra đến một nơi thanh vắng mà nghỉ ngơi đôi chút. Quả thế kẻ lui người tới quá đông nên các ông cũng chẳng có thì giờ ăn uống nữa. Vậy thầy trò xuống thuyền đi lánh riêng ra một nơi hoang vắng. Thấy các ngài ra đi, nhiều người hiểu ý, nên từ khắp các thành họ cùng nhau theo đường bộ chạy đến nơi trước cả các ngài. Ra khỏi thuyền, Đức Giêsu thấy một đám người rất đông thì chạnh lòng thương, vì họ như bầy chiên không người chăn dắt, và người bắt đầu dạy dỗ họ nhiều điều. Phúc âm của Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Good evening, everyone. My brothers and sisters, it's a pleasure, it's a delight, it's a profound God experience for me to be here for the first time in the parish Christ the King. It's my third visit to the Diocese of San Jose. My name is Father Miguel Hilario Rivera, and I live in between Tampa and Orlando in Florida. And during the week, I work because I don't live in a rectory or in a parish. I have 3 parishes that have masses during the week, but most of the time I work with migrants. I live in the middle, in a mobile home in the middle of the strawberry fields, because Plant City, where I live, is one of the major strawberry producers in the United States. And during the week I celebrate masses also in the field. For example, this coming Thursday, I have the mass with the migrants. They're going to start the work with the strawberries, and I'm going to have mass with them in the field. But it's at 3 a.m. because they start to work at 4 a.m. because Florida is very hot, so they start early in the morning. So I'm very happy to be there. A parish like Christ the King in Florida have maybe 4, 5, or 6 priests in the neighborhood.
There are many retired priests from Trenton, New Jersey, from Buffalo, New York, from Massachusetts, from Canada. They are retired. And a parish like this one have 4 or 5 or 6 priests in the neighborhood, so they have many priests to celebrate the masses. So during the week I work with migrants, and during the weekends I work. And that's the reason, because I'm here, and I want to thank Father Hector Basañez and Father Joseph. Their invitation to Cross Catholic. Cross Catholic never visit the parish. It's the pastor do not invite us. That's the reason, because I am here with this weekend in all the masses. Most of the time I celebrate masses in the East Coast. Most of the time. But I visit all those parishes that have masses in Spanish, in Portuguese. Maybe if they have masses in French, like in Miami, many people from Haiti, I celebrate the masses also in French. And this is the first time in the introduction that I have in the Vietnamese mass. So I promise that I'm going to learn Vietnamese. I'm learning Tagalog because this coming November, we're going to have a mass in San Francisco in Tagalog. People from Philippines, they speak English, but I don't know, they have a feast, and they want that feast in Tagalog, so I'm learning Tagalog. It's easy for me to learn languages. The worst is in English. I've been learning English for the last 2 years. I'm from the Caribbean, the Spanish Caribbean Antilles. My brothers and sisters, you won't believe me. I entered in the seminary when I was only 13. But thank God it's not the practice anymore in the church. When I was in the middle school, not in the middle school, I was in the elementary school. I received the first communion at the age of 10. And then at the age of 12, the teachers, the professors invited me to a retreat, a vocational retreat. A Jesuit priest from Spain, but working in the Dominican Republic, came to my school for a retreat. But that was a retreat of 3 hours, maybe 3 hours. And I remember I was only 12 and was for teenagers, but I entered in that retreat because my teacher permitted me to enter in that retreat. It was like a workshop. And I remember, this is very important, these 2 readings today. The first reading and the responsorial psalm and the gospel. Because I remember the first conference in that retreat was "The Lord is my shepherd." That was the first conference. And the second conference was the phrase of Jesus Christ, "Come to me, all who are weary and burdened, and I give you rest." I was 12, as I told you. 1 year later, I entered the seminary. And I wanted, in my high school, in the seminary, I wanted to go to those places that the people say, the Lord is my shepherd. That hope. And also, to go to those countries that I can tell the people, "Come to Jesus, all who are weary and burdened, and I give you rest." But it was a problem for me because when I finished my high school, I wanted to be a priest, but I wanted to be a professor of philosophy because I enjoy formal logic, I enjoy metaphysics, I like history of philosophy, but at the same time I wanted to be a priest, but also a professor. For that reason, I entered with the Jesuit priest, with the Jesuit orders. When I was ordained, I was sent to the state of Chiapas in Mexico. Chiapas is in the border with Guatemala. That was my first visit to that state. It's the poorest state in Mexico. They speak 6 different languages. And 85% of the population of this state, San Cristobal de las Casas, Chiapas, that's the diocese, is made up of over 80% indigenous population.
I went for 1 year because I wanted to go to the university to be a professor of philosophy, and I went for 1 year of pastoral experience, but I remained 16 years. From that point, I went to work in Cochabamba, Bolivia. But Cochabamba in South America is very high, and I had problem breathing. So I moved to Panama, and from Panama I moved to Cuba. In Cuba I had a lot of problems because a foreign priest in Cuba is supposed to present his homily with 2 weeks in advance to this office. The name of the office is Religious Matters. And I was a foreign priest. So I had to present my homily, and that guy was my friend, said, "Father, you are not supposed to say these words in your homily. Change that paragraph, erase those 2 sentences." Well, I never paid attention, so I think that the government sent to the church, to the masses, people for the government to hear the homilies, and 2 days before the visit of St. John Paul II to Cuba, the government invited me to abandon the country. From Cuba, I went to El Salvador, Honduras, Nicaragua, and then in Dominican Republic. In Dominican Republic, I had, in Dominican Republic, also in Nicaragua, I had 3 accidents. 2 in Nicaragua, and the worst was in the Dominican Republic. And listen, I am talking not about car accidents. I am talking about horses and mules accidents. So after that accident in the Dominican Republic, I had a spinal surgery, and the doctor was a Chinese, and Catholic Chinese from New York, but he came to Orlando for my surgery. And he told me after my surgery, "Father, say goodbye to the missions. You are not supposed to walk 3 hours in a horse or walking through thick vegetation to visit different communities." This is my first Mass here in San Jose, in your parish. This is the first Mass. My first Mass, Sunday Mass, in Nicaragua was on Friday after 4 o'clock. And in Dominican Republic, because we had to walk 2 hours to that Sunday Mass on Friday, 2 hours walking, and then 2 hours to come back to the base of the mission, because on Saturday we had 3 Masses, and on Sunday 5 different Masses in 5 different communities. But the word retirement do not exist in the missionary dictionary. So I asked God to help me through the Holy Spirit to continue doing mission work, and God heard me. And that's why I'm visiting your parish, Christ the King, during this weekend. Cross Catholic came to me and invited me to join them. In that way, I continue to do mission work because I visit every weekend a different parish. Last week I was in Marawa. Marawa is in the state of Washington, not far from Canada. And this coming weekend, I'm going to Newark, New Jersey. The following, I'm going to Kansas City, the city where Father is working. Well, you say goodbye to your parish. And I go to Kansas City. Paris is a neighbor of his parish when he was the parochial vicar. And what is Cross Catholic? Cross Catholic is a Catholic organization and was founded to create a meaningful link between parishes in the United States like you, parishioners like you, and bishops, nuns, priests, consecrated people working in the third world, working in 5 countries in Africa. We are present in Asia, in 5 countries in Asia. We are present in all the countries in Central America, all the countries in South America, the Caribbean, and Mexico. We don't send priests because we don't have priests. We don't send nuns because we don't have nuns to send to those places. But we give economic support to more than 240 projects, and in 73 countries. And the help of
the parishioners of the United States go direct to the bishop, not to the governments, to the bishop, to the nuns, to the priests, and consecrated people working in front of those projects. I'm going to tell you some of those projects. For example, the first one that is not an easy project is the anti-trafficking. It's not a safe project, and there are many nuns, and there are many women. Most of them are women, working in Venezuela, working in Peru, working in Colombia, and working in Mexico with the anti-trafficking. It's not easy because the mafia is behind this project, kidnapping girls and young people, children. And this is one of my favorite projects, the anti-trafficking. Home for the elderly. I witnessed it, my brothers and sisters. I witnessed how dozens and dozens of projects had to close. For example, the Sister of San Vincent de Paul in Cochabamba, Bolivia, had to close the home for the elderly. More than 75 years, those nuns were working in the home for the elderly, but the government cut the aid to continue open that home for the elderly. And they had to spread all those people in those Christian houses, open their doors of their houses and accept one of those participants in the home for the elderly. At the same time, in Rio Grande, that's in Honduras, I witnessed the Sister of the Divine Mercy who had to close the 4 dispensaries because they have no money to continue giving services to 4 communities. That means 2,000 people. And I have the gospel in my hands. Let me tell you, my brothers and sisters, that in Palenque, Chiapas, in Mexico, sometimes we, the missionaries, we didn't have money to buy a piece of chalk to write in the blackboard. I have my hands in the gospel. And I remember that we received, in Chiapas, Mexico, we received a gift from Belgium, from the Bishop of Belgium. It was a Land Rover. A Land Rover is a jeep, a strong jeep. It's not from Belgium, it's from Britain, from England. But the gift came from the Bishop of Belgium to the mission team in Palenque, Chiapas. After 20 minutes of a meeting of the mission team, we made the decision. We don't accept the Land Rover because who is going to pay the gas and who is going to pay the tune-up of a Land Rover? We continue, we kept our mules and our horses because sometimes mission work brings many satisfactions, but many times we have feelings of impotence, feelings of helplessness, hardship. We grow in faith, we grow in hope, but there are many times that the feelings are very sad. Disaster relief, general aid, water projects. Let me tell you, my brothers and sisters, that in Dominican Republic, Father Fred Moose from Daytona Beach, he's a priest from Daytona Beach in Florida. He's been in Dominican Republic for 20 years, for the last 20 years. He's an American priest. And for 10 years, he had no electric power and he had no water in his house. Now, thanks to Cross Catholic, Father Moose in Dominican Republic has not Father Moose, the communities and the children can study and do their homework with the projects of solar panel projects and the aqueduct projects. Feeding programs, for example, medical care. For example, in Kenya, Africa, we have a boarding house. Father David, I can't pronounce his last name. Father David has a boarding house with more than 200 children. And during the pandemic, it's open. And we continue giving support to those 200 children in the way to finish their high school
and go to the university. And let me tell you, only in one country, during 2020, is the poorest country in the Western Hemisphere. The name is Haiti. You know about Haiti. 2 weeks ago, they killed their president, and they had an earthquake 5 years ago, and then a hurricane devastated the country. I was only in one project in Comuna, in Haiti mission, 80 houses built, 3 wells drilled, 473 people trained in good water and sanitation practices, 1,355 students enrolled at the mission school, 231 secondary school and university scholarship given, 43 farmers and their families trained in agriculture, 3,240 people served at the mission school. My brothers and sisters, the church is a teacher, and you know how the church is a teacher, and the church is a mother, and a mother is always attached to her children, and the children are always attached to her mother, especially those who needs her the most. And you know that because you're a mother. And you know that because you're a mother. And you know that because you're a mother. You don't know that because you're not a mother. But the church is a mother. And third, the church is a missionary. Cross Catholic Outreach never take up a second collection at any mass or at any church. So don't worry. I didn't come from Tampa to take up a second collection. No. We don't have second collection at any mass or at any church. You have a brochure in the house? Okay. Yeah. The only way to get aid to continue this project of hope is from whenever whatever your heart dictates. In your heart, you have a brochure, and you have got this, and here you have information about the statistics about our work in Africa, in Asia, in Central America, and South America. And here you have prayer requests. You can put the prayer request that you want and make them, send them. If you want to be a donor with us, all of you have one of these in your hands. Yeah. And here, if you want to become a donor, you can put your address and make them or give it to me at the end of the Mass, and I take them to Cross Catholic Outreach. And let me finish telling you that I went I visited here. I went to King City. That's in the Diocese of Monterrey, not far from here. And in the third pew, there was a boy. His name was Antonio. And Antonio told me, listen, Father, I want to send my French fries from Wendy's to the children in Kenya, Africa. I want to help them with my French fries from Wendy's. Listen, Antonio, now Antonio is 11. And Antonio said, Antonio, how are you going to help the children in Kenya, Africa with your French fries? And his father told me that after the 5 o'clock Mass in Spanish, in St. John the Baptist in King City, 2 hours from here, they go to Salinas, California, because they do not have Wendy's in King City. And Antonio enjoyed the French fry from Wendy's. And he said that he's not going to ask for the combo. And he's going to sacrifice what he enjoyed, that are the French fries. And let me tell you that Antonio, at the age of 11, sent to Cross Catholic every month $1.23 in the envelope of his father. What you don't know, my son, and maybe what Antonio do not know, is that with 25 cents, he gives oats and milk to 7 students for 5 days in our mission
in Kenya, Africa. You imagine if we have in our church, in our world, 25,000 more Antonios, the world would be different. Don't put this in the collection. Collection here is the normal collection of the parish. You can give it to me at the end of the Mass. There are pens available there if you want to put the information of your credit card, and you said, take out of my credit card $5 monthly, they do it. And they contact you. And you can mail them or give it to me at the end of the Mass. I pray for this community of faith, that may be a community that praise the Lord in spirit and truth. In spirit facing up to God, which is easy. And in truth, in the reality, in the words, in our practices, facing to our side, to those less fortunate of the world. Receive a blessing from one of the poorest of the poor. Thank you very much. Thank you. Nào, từ đây xin mọi người với mình sẽ kính các vị xin đức tin của chúng ta. Tôi tin kinh một Thiên Chúa, là Cha toàn năng, đấng bao thành trời đất, muôn vật hữu hình và vô hình. Tôi tin kinh một Chúa Giêsu Kito, con một Thiên Chúa, sinh bởi Đức Chúa Cha từ trước muôn đời. Người là Thiên Chúa bởi Thiên Chúa, ánh sáng bởi ánh sáng, Thiên Chúa thật bởi Thiên Chúa thật, được sinh ra mà không phải được tạo thành, đồng bản thể với Đức Chúa Cha, nhờ người mà muôn vật được tạo thành, vì loài người chúng ta và để cứu độ chúng ta, người đã từ trời xuống thế, bởi phép Đức Chúa Thánh Thần, người đã nhập thế trong lòng trinh nữ Maria và đã làm người, người chịu đóng đinh và đập ra vì chúng ta, thời quan phong Sio Phi-la-tô, người chịu khổ hình và mai táng, ngày thứ ba người sống lại như lời Thánh Kinh, người lên trời, ngự lên hữu Đức Chúa Cha, và người sẽ lại lên trong vinh quang, để phán xét kẻ sống và kẻ chết, nước người sẽ không bao giờ tù. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần là Thiên Chúa, và là đấng ban sự sống, người bởi Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con mà ra, người được phụng thờ và tôn vinh cùng với Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con, người đã dùng các tiên tri mà phán dạy. Tôi tin hội thánh duy nhất, thánh thiện, công giáo và thông truyền. Tôi tin xưng có một phép thừa để tha tội. Tôi trông đợi kẻ chết sống lại và sự sống đời sau. Amen. anh chị em thân mến, tất cả các bài đọc ngày hôm nay mời gọi chúng ta hãy tin tưởng phó thác vào Chúa Giêsu là một tiểu nhân lành. Với niềm tin tưởng phó thác đó, chúng ta dâng lên Chúa những lời nguyện xin sau. Xin Chúa cho những đàn chim chưa thuộc về giáo hội tôn giáo hoàng vũ được quy tụ về một đàn chim duy nhất, sống hiệp nhất với vị thủ lãnh giáo hội là Đức Thánh Cha Francisco. Chúng ta nguyện xin Chúa, Xin Chúa nhắc lời chúng con. xin Chúa cho toàn thể Kito Vua luôn biết lắng nghe tiếng của các vị trưởng chăn trong giáo hội, trong việc tuân phục quyền giáo huấn của các ngài về đức tin và chân lý. Chúng ta nguyện xin Chúa, Xin Chúa nhắc lời chúng con. xin cho nhiều thanh thiếu niên biết đồng cảm với sự trắc ẩn của Chúa mà hy sinh dấn thân phục vụ Chúa và các linh hồn. Chúng ta nguyện xin Chúa, Xin Chúa nhắc lời chúng con.
duyệt trong những anh chị em yếu đuối, nghèo khổ, đau yếu, bệnh tật để thăm viếng, sẵn lòng giúp đỡ và an ủi họ. Chúng ta nguyện xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa cho các linh hồn đã qua đời, nhất là những linh hồn chúng con nhớ đến trong thánh lễ hôm nay, nhờ lòng thương xót Chúa được nghỉ ngơi cùng Chúa trên thiên tháp. Chúng ta nguyện xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, xin cho chúng con được sống xứng đáng với lòng tin, lòng thương yêu của Chúa. Xin cho mọi lời nói cũng như việc làm của chúng con là những chứng từ sống động, có sức mời gọi các tâm hồn và đưa họ về với nguồn yêu thương của Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Chị em hãy trọn vui để lễ của tôi cũng là của anh chị em được Thiên Chúa là Cha toàn năng chấp nhận. Xin Chúa nhận đi lễ với Thánh Cha để ta cùng tôn vinh danh Chúa và lưu ích cho chúng ta cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa là Cha nhân từ, Chúa đã dùng hiến lễ duy nhất của Đức Kitô trên thập giá làm cho các nghi lễ theo luật Mô-xê được đầy đủ ý nghĩa. Xin thanh hóa lễ vật chúng con dâng với cả tấm lòng thành, cũng như xưa Chúa đã vui lòng thanh hóa lễ vật của Amen. Nhờ đó hiến lễ mỗi người chúng con dâng lên để tôn vinh danh Thánh sẽ giúp mọi người đạt tới ơn cứu độ. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng tâm hồn lên. Chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thật là chính đáng. Lạy Chúa là Cha Chí Thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng hữu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc thật là chính đáng phái đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Tuy Chúa không cần chúng con ca tụng, nhưng việc chúng con cảm tạ Chúa lại là một hồng ân Chúa ban. Vì những lời chúng con ca tụng chẳng thêm gì cho Chúa, nhưng đem lại cho chúng con ơn cứu độ nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Vì thế cùng với ca đoàn các thiên thần, chúng con ca ngợi Chúa và hân hoan tuyên xưng rằng: Chúa
Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn mọi sự thánh thiện. Vì thế chúng con nài xin Chúa dùng ơn Thánh Thần Chúa thanh hóa những của lễ này để trở nên cho chúng con mình và mau Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con khi tự nguyện nộp mình chiêu cố hình, người cầm lấy bánh tạ ơn bẻ ra và trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng ngồi thêm thức ấy sau bữa ăn tôi, người cầm lấy chén cũng tạ ơn trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, vì này là chén máu Thầy, máu giao ước mới, giao ước vĩnh cửu sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin. Lạy Chúa, chúng con loan truyền Chúa chịu chết và tiếp xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và trên tu đồ để tạ ơn Chúa. Vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hầu cầm chức tôn nhan và phụng sự Chúa. Chúng con tha thiết nài xin Chúa cho chúng con khi tông phần mình và mau Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Francisco, Đức Giám mục Oscar chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin nhớ đến các tôi tớ Chúa là linh hồn Phêrô mới qua đời, Maria mới qua đời, Anton Patrick Domenico Giuse, Elizabeth Maria Joan Bautista Teresa Catarina, Terry Anna Phêrô Paulo, Maria Anna Teresa nhân dịp dỗ là những linh hồn mà Chúa đã gọi ra khỏi đề này về với Chúa. Xin ban cho những kẻ đã chết như con Chúa thì cũng được sống lại như người. Xin Chúa cũng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho hết thảy được vào hưởng ánh sáng tôn nhan Chúa. Chúng con nài xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria, Mẹ Thiên Chúa, Thánh Giuse bản trăm năm Đức Trinh Nữ, các thánh tông đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Vâng lệnh Chúa cứu thế và theo thế Đức người dạy, chúng ta đang nguyện rằng: Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị lên, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con
Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ. Xin gói thương cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu giúp, chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi viêm loạn. Đang khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hạnh phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô đấng cứu độ chúng con. Vì ơn quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng Thầy để lại bình an cho các con. Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng chấp tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của Hội Thánh Chúa. Xin đoái thương ban cho Hội Thánh được bình an và hợp nhất theo Thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiên tri muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng tất cả anh chị em. Và ở cùng Cha. Yêu thương, vui mừng và tha thứ anh chị em hãy chào ban bình an của Chúa cho nhau. Lạy Thiên Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xót chúng con. Lạy Thiên Thiên Chúa, Đây trên Thiên Chúa, đây đấng xóa tội trần gian, không cho ai được mời đến dự tiệc trên Thiên Chúa. Lạy Chúa, con chẳng đang Chúa ngự vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời, vì linh hồn con sẽ lành mạnh. Xin tất cả quý bà và anh chị em đang tham dự thánh lễ trực tuyến hiệp thông với cộng đoàn phục vụ nơi đây làm kinh nước lễ thiêng liêng. Lạy Đức Chúa Giêsu, con tin thật Chúa từ trong bi tích mình thánh, con yêu mến Chúa trên hết mọi sự, cùng ước ao rước Chúa vào linh hồn con. Nhưng bởi vì bây giờ con không thể rước Chúa được, thì xin Chúa ngự vào linh hồn con cách thiêng liêng, chẳng khác gì như con được rước Chúa thật. Con xin đón rước Chúa, cùng kết hợp làm một với Chúa cho trọn. Xin Chúa đừng để con lìa bỏ Chúa bao giờ. Amen. Và máu Thánh Chúa Kitô sử dụng chúng con cho chúng con được sống muôn đời.
lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin phù trợ chúng con là đoàn dân Chúa. Chúa đã lấy bánh với trời và nuôi dưỡng chúng con. Xin cũng giúp chúng con từ bỏ nếp sống cũ và hân hoan bước vào đời sống mới. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Xin an phận trong danh Bác. Xin quý phụ huynh ghi danh các bác giáo lý cho con em mình. Hạn chót ghi danh là ngày 15 tháng 8. Xin cảm ơn tất cả quý ông bà và anh chị em. Một lần nữa thay mặt công đoàn, thank you Father Vivra. Good luck for your mission. Thank you for being here with us, and we continue to pray for you to be the hands and the feet of Jesus in the world. And thay mặt công đoàn cảm ơn cha Jose Minh Quý, chúc cha lên được bình an và để tiếp tục xây dựng giáo hội mẹ, giáo hội Việt Nam. Cảm ơn cha đã tới dự lễ cầu nguyện của chúng con. Chúng con cảm ơn các ngài và chàng có tay. Chúc tất cả quý bà cuối tuần đầy niềm vui và bình an, một tuần mới trong niềm vui và sự quan phòng của Chúa. Xin đứng được lãnh phúc ảnh của Chúa. Chúa ở cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa là Cha toàn năng ban phúc lành cho anh chị em nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Thánh lễ đã xong, chúc anh chị em đi bình an.